Chào anh em thợ máy và các bạn nhé. Đây là con Way GSX 110. Con xe này là mới làm hơi được có gọi là chưa được một năm, được mấy tháng thôi các bạn nhé. Nha các bạn, nhắc mãi thay dầu định kỳ cũng chẳng nhớ để mà thay nữa. Thế bây giờ đi nó cạn nhớt các bạn nhé. Cạn thì tháo hết cả ra đi. Đây các bạn nhìn nhớt ở trong máy tôi xả ra nó còn có mỗi thế này thôi. Đấy, các bạn nhìn. Thì khi mà các bạn tháo ra như này, các bạn kiểm tra cho tôi cái biên này nhé. Các bạn nắc như này, các bạn nắc như này nhé. Không thấy nó dơ thì là không sao. Và nếu thấy nó dơ thì các bạn phải bổ ra làm cả biên nữa các bạn nhé. Như đây là con này thì hết dầu cái là không đi được nữa, là mang đây là bổ luôn rồi các bạn nhé. Đây là cái phần hơi. Phần hơi thì các bạn để ý thôi. Phần hơi thì đây là piston này. Khi mà nó đã bị hết dầu hết nhớt thì các bạn phải mang cái hơi này lên để doa, mang đi doa các bạn nhé. Đi doa trong này này, được chưa? Đi doa trong này, sau đó thay luôn quả này mới nhá các bạn nhé. Thay quả thay áp thay phanh mới luôn. Đây là phần hơi. Trong kênh tôi có nhiều video hướng dẫn cho các bạn rồi. Hôm nay tôi quay clip ngắn thôi, hướng dẫn cho các bạn lại nhé. Tại vì là có nhiều bạn họ vẫn thắc mắc về vấn đề này. Rất nhiều bạn thắc mắc về cái vấn đề hơi này nha các bạn. Tiếp theo là cái phần đầu vò đây các bạn nhé. Thì tôi tháo hết ra, tháo hết bên trong rồi, để còn mỗi cái vỏ thôi. Đây là cái lấm xả đấy các bạn nhé. Đây, cái lấm xả bao giờ nó cũng hỏng trước khi mà bị cạn dầu các bạn nhé. Cái lấm xả bao giờ nó cũng hỏng trước, đúng chưa? Tháo ra thay luôn cái này, vứt. Đây là cái lấm hút. Đấy, các bạn nhìn cái lấm hút này, cái chân của nó tiếp xúc nó vẫn rất là sáng, nó rất là mịn, nó vẫn là kín. Thì để nguyên. Cái nào dùng được để nguyên các bạn nhé. Cái này để nguyên và lên doa lại thôi. Còn đây các bạn nhìn cái chân của nó này, cái chân dưới này, đây đèn xì nha các bạn. Cái mặt tiếp xúc của nó vào đây, mặt tiếp xúc vào đây là nó không được kín nữa, nó hở ra là đạp nó không có lực, không có hơi bám, không có độ bám thì xe nó tụt hơi là như vậy. Hết dầu hết nhớt, cạn dầu nhớt nó tụt hơi. Cái này là thay đầu tiên. Có nhiều xe là thay luôn cả cái này, là thay cả đôi đấy các bạn nhé. Cái xe này lại không cần phải thay cả đôi mà như vậy. Còn cái phụ kiện bên trong đây các bạn nhé. Phụ kiện bên trong này thì cũng hướng dẫn các bạn luôn là đây là cái bánh trung gian, vứt luôn. Tiếp theo nữa là cái trục cam có 2 ống bi, 1, 2. Kiểm tra 2 cái vòng bi này, không thấy dơ, không sao, để nguyên. 2 cái cò các bạn nhé. 2 cái cò thì không mấy khi nó hỏng. Đây các bạn nhé, để nguyên. Cái phần này thì không mấy khi nó hỏng. Phần này để nguyên. Nếu như bi này và bi này nó bị dơ, các bạn thay bi này là ok các bạn nhé. Đấy là cái phần đầu bò và hơi trên chiếc xe Way GSX 110 các bạn nhé. Bây giờ là cái phương pháp xử lý là mang cái đầu bò này đi để thay cái lấm xả vào đây, xúc áp xả ở đây để doa mịn, để cho tiếp xúc tốt. Xin lỗi các bạn, là cho nó kín, cho nó áp vào đây nó kín các bạn nhé. Đấy là cái phần đầu bò là như vậy. Và 2 cái phớt gít ở bên này, một cái bên này và một cái bên này là phải thay mới các bạn nhé. Đấy. Tiếp theo nữa là cái phần hơi này. Phần hơi này là mang lên doa này, thay quả piston này, thay áp thay phanh, thay mới các bạn nhé. Hết dầu hết nhớt là phải làm như vậy. Sau khi mà doa xong, xử lý xong, tôi sẽ về quay tiếp cho các bạn một đoạn ngắn nữa thôi, hướng dẫn cho các bạn là khi mà xe hết dầu hết nhớt là phải làm những cái gì các bạn nhé. Chúng tôi sẽ tạm dừng video cho video đỡ dài các bạn nhé. Qua quá trình đi xử lý thì cái phần hơi và đầu bò tôi đã xử lý xong các bạn nhé. Bây giờ tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn là xem là chiếc xe này bị cạn nhớt thay những cái gì các bạn nhé. Mời các bạn chú ý theo dõi tiếp video nhé.
Thì đây là cái phần hơi và đầu bò tôi đã xử lý xong rồi các bạn nhé. Cái phần hơi, nói với các bạn là phần hơi trước rất là nhanh gọn thôi, là phần hơi này đi đánh bóng cái nòng này nhé. Đánh bóng xong rồi, ok rồi. Piston đây, piston là chúng tôi thay mới, nhưng qua quá trình doa lòng thì phải thử, cho nên là nó có dầu nhớt, nó có dầu nhớt rồi, như piston mới nhé. Tiếp theo nữa là đây, xe măng mới các bạn nhé. Con này là đang chạy cốt 1 các bạn nhé. Đây, xe măng mới đây, chuẩn bị vào. Còn cái đầu bò đây nhé các bạn nhé. Đây là bên này cho các bạn xem này. Đây, cái đầu bò là thay một cái súp áp xả các bạn nhé, thay một cái súp áp xả này, còn súp áp hút để nguyên các bạn nhé. Và đây, cái đầu bò này thì phải thay 2 cái phớt gít này nữa, đây 2 cái phớt gít này các bạn nhé, thì là mới ok được, mới ngon lành được. Còn cái phần nắp trên này không liên quan gì. Cái phần này tôi giới thiệu hồi trước cho các bạn rồi, là không vấn đề gì, để nguyên nhé các bạn nhé. Đấy là cái bệnh của con xe Way GSX 110 này các bạn nhé, là chạy cạn nhớt là phải doa lòng là một này, thay piston là 2 này, thay phớt gít là 3, thay súp áp xả là 4 thứ này các bạn nhé. Cộng thêm cái bánh trung gian này, lúc trước tôi cũng giới thiệu với các bạn rồi, thay luôn, cái này vứt luôn các bạn nhé. Còn đây xe măng cũ của nó đây, không dùng nữa. Đấy là như vậy là kết thúc tại đây cho các bạn nhé. Hướng dẫn cho các bạn là nó bị như thế này thì cách xử lý tôi đã trình bày hết trong video rồi. Đấy các bạn nhé. Bạn nào xem video còn chưa hiểu thì trong kênh tôi có rất nhiều video dành cho các bạn rồi các bạn nhé. Như vậy cách xử lý chiếc xe Way GSX 110 bị chạy bị cạn nhớt là cũng đã ok rồi nha các bạn nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.